depan. Tanya, kenalnya. Apa? Yang ketiganya, còn biết hết rồi. Nhiều nhé. Thì là bố đi thu hoạch hoa quả nha, ở vườn mình nha, sau mai chợ bán. Đấy, con uống nhiều vào, uống hết sữa đi nhá. Một pha đấy được. Một pha buổi sáng cho con nó uống nha. Con có nhớ bà cụ không? Ừ? Ừ. Bà cụ về, bố thấy nhớ bà cụ lắm. Đến nay bố thăm bà cụ nhé. Ừ. Xem bà cụ ở nhà thế nào được. Bà cụ ở nhà với ai? Con tải xong rồi tí bố cho con ngủ nhé. Ừ. Ngủ xong rồi bố đi làm nhỉ. Ừ. Xong rồi bố đi thăm bà cụ nữa. Bố nhớ bà cụ lắm. Ngọt lắm. Con đi ngủ nhá, con ngủ nhé. Ừ.
rỗng hết rồi. Này mình sẽ phải làm vườn mới. Đây bố nhé, cụ trông để bố chợ nhé. Đấy, ra dắt bánh thì sắp lọt lá cái này này nào ra dắt đi nó không khó cái dắt đi nó còn cần em lấy cho
Bà ơi. Hôm nay cháu có việc bận đi chợ một tí. Cháu nhờ bà trông em bé của cháu nhé. Ơi, phụ đón con nhé. Được nhé. Nào. Bà yêu. Vậy đây là đồ của em bé này bạn. Hôm nay cháu bận đi chợ bạn. Không em bé cháu đi chợ nào không? Đi chợ. Mà cháu nhé. Cái phản túi đây có sữa với lại một đây bạn. Rồi, đi. Với em bé đấy bạn. Bé em thì Đây là bún gửi lên đấy. Một vài vào sữa đấy. đông quá rồi nè. Cái nào đó vào đó nhé. Cái vào sữa đây này. Đó là pha lắm. Tốt quá. Đây nhá, đồ bận đi chợ nhá. Đây, vào cháu nhá. Đây nhá, để mẹ đi rửa. Sasaki. Các bên nó quân của tôi hết cả tặng xong là bắt đầu bị nhảy nó tột phát một cái này phát vào cái chỉ nó đấy để cả
Bao nhiêu tiền? Bán là tự cho, người bán thì cho dâu đó. Nó ngon để măng tươi làm đấy. Chưa ăn đâu bác. Để giết nó buôn thì chẳng ăn được bao nhiêu. Mua sữa đấy bác ơi. Có mang lên chị ơi. Đã 2.000 đó. Đường dâng lên. Hay đặc 25. Nó đằng cái đàn đây. Đằng già thôi, phải thằng năng nữa cả. Lấy cho cái đứa đấy đó là mua thì nó 2 cân đi. Cái đấy 2 cân đâu. Không. Lương à? Quả to nó ngon, quả to, quả bé nó ngon, quả bé. Ở thì hay có, đây rồi chắc là đi nhà chúng nó mà cứ con em nó thì phải đài được ngay. mình không đi mua chút thị đông ti à. Đây này vài tuyến này có ăn đâu. Ôi cháu người ơi dám hả? Anh Mỹ bảo là con có tiền đây này con đi Đây con lấy cái lá này nữa. và hôm kia thì em mang thuê cho mẹ để hẳn 15 hôm nay đi ăn chút xíu mẹ thuê hơi rẻ đấy nha. Đó là rồi bây giờ chị đi
nó lên nó cứ đẹp kiểu đen đen chưa nhiều nên là em xếp hàng rồi quả này đúng một cái này em có nhường không được. Cháu là sau mà. Có thể gọi đấy. Đi ra đâu quần đây. Ai muốn dở đây? Ai muốn dở nào? Ai muốn dở đây? Ai muốn dở nào? Mình thấy nhớ bà ngoại quá. Cũng thấy hơi lo cho bà ngoại. Không biết là bà ngoại của mình như thế nào. Bây giờ thì cũng còn khá là sớm. Mình thấy lo lắng cho sức khỏe của bà ngoại quá. Có lẽ là mình sẽ đi thăm bà ngoại một lúc. Vì Trúc Lan đã được bà cụ hàng xóm trông hộ rồi. Mình sẽ thăm bà ngoại một lúc. Sao ngôi nhà của bà ngoại mình bây giờ lại tan hoang thế này nhỉ? Ngôi nhà lớn của bà ngoại mình đâu rồi? Cũng lâu lắm rồi mình không đến nhà bà. Có lẽ mình có xem bà ngoại trong nhà. Bà ngoại có ở nhà không? Sao bây giờ còn mỗi ngôi nhà bếp thôi nhỉ? Ngôi nhà lớn đi đâu mất rồi? Mọi thứ tan hoang quá. Bà ngoại ơi! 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 Ơi, Bà đây không? ô sao con lại đến đây? Bà, Ừ. hôm nay con đi chợ về bà. À. Bà ở nhà. Ừ. Nhà cửa còn lộn xộn lắm còn mà bà còn chưa dọn được rồi nhỉ. Vâng. Còn ốm đau nữa chứ. Vâng. Bà ốm à bà? Ừ, bà ốm ấy. Vâng. Để con đỡ bà. Bà thấy trong người thế nào bà? Bà đau nữa. À, bà đỡ bà.
hôm nay con đi chợ về mà thấy nhớ bà quá, là nên bà đến thăm bà xem sức khỏe bà như thế nào. Đúng. Không được khỏe nhưng mà gần mà. Thế các cậu cái đâu rồi bà? Các cậu của con đã đi làm rồi. Đi làm hết rồi bà? Bà thì mấy thời gian này mệt lắm, đau bụng, chả có ai ở nhà. Vâng, hôm nay con cũng đi chợ thấy nhớ bà quá là bà đến thăm bà. Đây con có bánh cho bà bạn. Bánh rán ở chợ. Chua nhiều quá con ạ, bà có ăn được đâu. Bà cố ăn vào cho khỏe. Đây bà cầm rán để ăn đấy bà. Con mua nhiều quá, bà chẳng ăn được hết đâu con ạ. Vâng. Để ốm đau, ăn được đâu. Thấy bà vất vả quá. Thế các cậu đi làm lâu chưa bà? Các cậu đi làm được 2-3 tháng nay rồi. Đi làm. Thế là bà ở nhà một mình thôi? Bà ở nhà mình thôi. Vâng. Con vất vả rồi mà. Con đâu mà con còn phải đến thăm bà. Hôm nay con đi chợ bán ít đồ xong là gửi em bé ở nhà bà cụ hàng xóm ấy bà. Vâng. Gửi bà cụ trông hộ, nó bảo đi chợ xa ấy, đi cả trời nắng. Thế xong rồi trừ bảng tí rồi con gì với con nhá. Vâng. Bà không phải lo cho con đâu, bà lo sức khỏe của bà là quan trọng nhất. Cái dạo này bà gầy nhiều. Trong cái hoàn cảnh của bà, nhà cửa hỏng hết rồi, vất vả quá, hay là bà thu xếp về ở với cháu? Thôi con ạ, bà cũng không về được đâu. Bà còn phải ở đây, con nhà coi cửa để cho các cậu nó đi làm con ạ. Vâng, các cậu đi làm hết thì bà đây vất vả quá, một mình nhà cửa cũng tan hoang hết rồi. Bảo tôi lúc nào bà đi được nào các bảo con đến đón bà đi. Vâng. Con không phải lo cho bà đâu. Vâng. Bé nơi bà yếu thôi mà mai kia bà khỏi rồi. Tôi bảo các dọn dẹp. Vâng. Nhà cửa con cứ về với tôi bé đi nhá. Vâng. Nữa bảo không. Cháu thấy bà ở đây một mình cũng vất vả quá bà. Không kệ đó, mà bà còn phải coi nhà cho các cậu. Vâng. Đi làm. Vâng. Không lo đâu. Thế bà cũng rất sức khỏe nhé. Cháu thấy bà ở đây một mình thế này mà sức khỏe cũng yếu rồi, mà căn nhà thì cũng hỏng hết rồi thế này, không có ai sửa sang thì cháu thấy lo lắm. Không phải lo cho bà đâu, bà ở đây nó quen rồi. Vâng. Hay là bà tốt xếp vậy ở với cháu bà? Bà chưa về được đâu, coi nhà cho các cậu đã. Vâng. Thế bà không về ở với cháu được thì bà ở đây cố gắng giữ sức khỏe nhé. Cháu thấy sức khỏe bà kém với cháu hơi lo lắm. Chứ không phải lo cho bà đâu, con cứ về chăm sóc em bé đi nhá. Vâng. Hôm nay cũng may là cháu nhờ được bà cụ hàng xóm, cháu lấy sữa cho là em bé cũng ở với bà cụ đấy, cháu cũng yên tâm. Cháu phải lo cho bà đâu nhá. Vâng. Con cố đi về thôi, muộn rồi. Vâng. Con bé ở nhà nó cao với con ạ. Vâng. Thế chắc là cháu cũng đi về thôi. Thì hôm nào mà cháu rảnh lại cùng thăm bà. Hay là bà cứ xếp ở với cháu thì tốt quá. Đầy đủ hơn để cháu chăm sóc bà tốt hơn. Chứ biết thế đã. Nào cứ để đã bà chưa đi được đâu lúc này nhé. Thế bà nghỉ ngơi đi nhé. Cứ về nhá. Bà ăn bánh nhiều quá nha bà nhé. Về con một áo vậy nhá. Cháu phải đóng về đây. Bà đây mình thế này rất là vất vả.
ướt hết rồi này. Đâu em ướt này. Ở nhà trong nhà ngoan không? Ở nhà trong nhà có ai đến không? Ngon quá. Tắm suối à? Này, ướt hết người rồi này. Rồi. Ngon nhá. Nhiều thế nhỉ. Đi chơi đi nhá. Chơi đi. Rồi chơi đi. Ngon đấy. Bếp bể nhỉ. Cắm lợn đã, rồi chơi nhá.
Ok, hôm nay khá là ẩm. Không còn tưới. Hôm nay mình sang ấm. Là nó tuyệt vời lắm.
Bà ơi, em bé ngoan không bà? Cháu không khóc đâu, cháu ngoan lắm. Cảm ơn bà nhá. Về Tối con đón về ạ. cháu về nhá. Cháu ngoan lắm. Đây em một không bà? Có sữa không? Có. Có sữa à? Vâng, thế thì không nóiเลยbà nhỉ? No rồi nè. Vâng, yên tâm. Ngoan lắm. Vâng, cảm ơn bà nhiều nhá. Con về nhá. Vâng, bà cụ nhá. Cháu bố con cháu về nhá. May có bà trong hộ bà, may cháu nhiều việc. Có gì đâu nhỉ, cháu ngoan lắm. Vâng, vâng. Yêu lắm. Đồ đấy hả bà? Đấy đâu Vâng. con. Thì cho nó ơi nhé. Hai bố con về nhá. Vâng, nó về luôn cháu có thể tới đó. Bà mà nhớ bà lại đi chơi đó. Vâng, nó bên này cháu chơi nhé. Để cháu ra bên này đó. Thế tốt quá là con ngoan lắm. Vâng. Rồi bố con cháu về con hay ăn trong bếp nè. Vâng. Ba nghỉ ngơi cháu về đấy. Chào bố con nha. Vâng. Chú Long ơi, sữa đây rồi con. Sữa nhé con nhé. Bồi. Sữa đi con. Sữa. Con no về à? Hả? Hôm nay ở đây bà cụ bọn sữa con no rồi phải không? Không đói à? Mà thì ăn sau nhé. Em một món ăn sau, như nào ăn sau nhé. Nhiều quá. Đây là cái bạn. Không ăn à? Không ăn à? Con no rồi phải không? No rồi nhỉ? Muốn nắp cất vào đây nhá. Để lúc nào đêm con dậy con đòi một món cho con ăn nhé. Rồi kìa. Đây chơi này, mãi chơi quá phải không? Không phải chơi rồi. Ở đây nhé. Kìa. Nhiều nghe nhỉ. Rồi bắt. Rồi chơi bữa lên chơi cho con chơi nhá. Bữa cá nó ăn cho con. Đây con chưa ăn gì. Đây. Giờ lớn rồi chỉ bạn chơi thôi nhỉ. Thế rồi chơi nhá. Bố lấy cá lợn ăn nha con nhé. Lợn đói rồi nhé. Nhiều lắm nhỉ. Người đem tin đã đánh nổi lắm. Đấy rơi rồi à. Rơi rồi. Đây. Đây. Vào đây. Đây. Đấy. Chơi ngoan nhá. Nhiều lắm nhỉ. Để một tí nhá. Con đấy nhá. Chơi đấy nhá. Để điểm lại một chân lợn đã nhá. Để cho ngủ nhỉ.
Ừ.